Xin chào mừng quý vị đã cùng đến với chương trình Người Kết Nối. Thưa quý vị, vào tuần trước thì chúng ta đã cùng gặp gỡ nhân vật là một nam ca sĩ, nhạc sĩ Lê Thiện Hiếu, người đã vào thành phố Hồ Chí Minh để lập nghiệp, và câu chuyện cũng khá là xúc động của anh khi mà trải qua những biến cố trong cuộc đời của mình. Và ngày hôm nay thì chúng tôi mời quý vị chúng ta sẽ cùng tiếp tục với câu chuyện này. Sáng ngày hôm nay thời tiết rất là mát mẻ và Miko Lan Trinh đang chuẩn bị để vào gặp một người thân trong gia đình của ca nhạc sĩ Lê Thiện Hiếu. Và cô ấy cũng là một người có vai trò rất là đặc biệt trong đời sống âm nhạc của Hiếu nữa. Bởi vì theo Miko Lan Trinh được biết thì cô ấy chính là người đã tặng chiếc guitar đầu tiên cho Hiếu đó các bạn. Và cô ấy là ai? Hãy theo chân Miko Lan Trinh nha. Nhân vật của chúng ta kia rồi. Xin chào Miko. Ôi chào bạn ạ. Bạn là chị của Hiếu đúng không ạ? Đúng rồi, mình là chị của Hiếu. Hello. Xin chào. Bạn tên gì? Mình tên là Hiền. Hiền. Hỏi vậy thôi, chứ biết là Hiền rồi. Và biết là hai đứa mình cùng tuổi nữa đúng không? Đúng rồi, Miko còn là thần tượng của mình, thời sinh viên của mình. Bởi vì là ngày xưa mình nghe cái chương trình Tôi Em của Miko rồi với anh Nguyên Khang, cả một tuổi sinh viên của mình là nghe cái đó luôn, chủ nhật nào cũng nghe. Không biết là cái chương trình này là có đủ bộ đôi Nguyên Khang với Miko không? Ôi thế chứ. Anh Nguyên Khang đang nhìn cô đó. Thế chứ. Ôi trời ơi. Nói chung là đây chắc một dịp may mắn nhất của mình được vào Sài Gòn để được vừa gặp vào Miko và Nguyên Khang. Lần này mình vào Sài Gòn là lần thứ mấy? Mình vào lần thứ 2. Mới vào Đài Loan có một lần là mới biết đến máy bay, là đây lần thứ 2 luôn. Vậy hả? Vậy lần thứ 2 này cũng đặc biệt, vậy mình có tính ở lại đây chơi lâu không? Tại vì thực ra là Hiền còn vẫn phải đi làm ở bên doanh nghiệp ấy. Thành ra là và lại có con nhỏ nữa, thành ra là cái việc nghỉ nó không được nhiều. Nên là thực sự là về việc vào Sài Gòn này, mục đích tất cả là vì bạn Hiếu thôi. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ quan sát một ngày làm việc của Lê Thiện Hiếu nha. Ok. Rồi. Không biết cái lúc mà em thời tiểu học hay là trung học thì lúc đó em có hướng theo chưa, hay là tự nhiên đột nhiên tới tuổi đại học mới bắt đầu? Không, tiểu học là em cũng đã thích hát hò rồi. Đến cấp 2 nhá, cấp 2 là có một cái khoảng thời gian em nhớ là chị gái em mua được cho em một cái máy MP3 nhỏ xíu này. Một cái máy MP3 nhỏ xíu này. Xong rồi em cứ đeo tai nghe vào là em ra giữa sân trường em cứ nhảy. Các thầy cô giáo nhìn ra em tưởng là họ nhìn ra kiểu đang rất là tận hưởng cái khoảnh khắc em nhảy đấy lắm. Nhưng không phải. Nhìn em xong phản ánh lại. Đấy, cứ đeo tai nghe xong nó nhảy như một Phản ánh lại với gia đình à? Có. Không nói lại với em. Em mới đau khổ. Suốt một ngày đi theo quan sát về công việc và lắng nghe tâm sự của Lê Thiện Hiếu, hẳn là trong lòng của chị Hiền cũng đang chất chứa bộn bề những nghĩ suy về người em duy nhất của mình. Bây giờ mới quay lại để phỏng vấn Hiền một chút nè. Sáng giờ cô có xem những diễn biến hoạt động trong một ngày của Hiếu chưa? Cũng coi được gần hết á. Đấy, coi lén được hết rồi. Thế nhìn em mình nó có thấy thần thái của em ấy bây giờ nó đã khác với cậu em ngày xưa ở nhà không? Chắc chắn là có khác rồi. Bây giờ vào Sài Gòn một mình thì mọi thứ phải tự lập, đâm ra trông cũng trưởng thành hơn, chín chắn hơn. Còn nhìn em mình có thấy cái điểm nào thấy thương em không? Cái tội nghiệp cho em mình không? Tội nghiệp là đấy, một mình à? Lúc nào cũng một mình ở trong đó, ở trong đây à, đi đâu cũng một mình, rồi làm gì một mình, ở sinh hoạt một mình, không ai nấu nướng cho, nên là thương lắm, thật sự rất thương. Mỗi lần mà em nó về nhà Thái Nguyên ý, mà mình có điều kiện mình cũng về cái vùng dịp đó, là mình sẽ luôn luôn cố gắng là nấu tất cả những món gì mà em nó thích. Mỗi lần ngày xưa Hiếu về thì thường sẽ có 2 món là sườn xào chua ngọt và tôm rang. Đấy là 2 cái món mà Hiếu rất là thích chị nấu cho. Hôm nay có một cái điều rất đặc biệt, có nghĩa hôm nay là một ngày rất đặc biệt. Thực sự là như thế, vừa là ngày mà chị em mình được gặp nhau quay chương trình này, và là một cái ngày mà khi mình tình cờ mình ngồi quán cà phê mình chờ á, thì Facebook có nhắc lại cho mình một cái kỷ niệm như này, mà thực sự mình nhìn mình lại rơi nước mắt. Hiếu chia sẻ cái ảnh của bố cách đây đã 5 năm rồi. Đây Hiếu ghi như thế này: cuối cùng người yêu thương mình nhất, quan tâm mình nhất, đáng tin tưởng nhất vẫn chỉ là bố thôi. Muốn ôm chặt bố mà khóc nhưng sao khó quá. Mình xin lỗi, mình rất xin lỗi vì
Cái tính mình nó vậy, cứ nhắc đến gia đình, nhắc đến bố, nhắc đến em là mình không kìm được nước mắt. Đây bố mình đây. Hiếu không bao giờ thể hiện ra ngoài rằng là con thương bố hay là gì đâu, đôi khi vẫn làm bố buồn đấy, nhưng mà thực sự trong lòng thì lúc nào cũng thương bố. Thắc mắc là không biết có cái thời điểm nào mà kiểu Hiếu giận gia đình hay là gia đình không đồng ý cấm cản cái thiên hướng tình yêu của bạn ấy? Có chứ, có rất là nhiều. Có một lần mà mình với Hiếu đã cãi nhau rất là to, mà Hiếu gần như là vì là mình phát hiện ra là Hiếu là thích một bạn gái đó, và lúc đó lúc đó lâu rồi, lâu lắm rồi, đợt đấy Hiếu vẫn còn đi học, và mình cảm thấy cái điều này là điều không thể chấp nhận được. Tại sao mà sống bình thường không muốn sống lại sống cái kiểu lập dị như vậy? Thế là hai chị em cãi nhau rất là to, và Hiếu đã gần như là bỏ sang nhà bạn luôn trong đêm đó. Đấy, và hôm sau thì khi mà bình tâm lại thì chị em có nói chuyện lại thì còn cũng đã giảng hòa được. Nhưng mà lúc đến bản thân mình lúc đó thì mình vẫn chưa chấp nhận được cái điều gọi là dị biệt từ Hiếu như thế. Đấy thì đó là cái lần mà khủng hoảng lớn nhất. Cứ ở đây mà chờ nhé. Ok. Mình sẽ gặp và gặp nhau sớm thôi. Ok, cảm ơn Miko. Một người bố mà 10 năm cả chống nuôi con, thì trong em hình ảnh nào là nhớ nhất? Bố em ngồi khâu quần áo. Bố em thì là cái người mà làm tất cả mọi chuyện trong nhà, từ sửa điện, từ lắp đặt công tắc, nói chung tất cả mọi thứ bố đều sắp xếp hết, đến khâu quần áo, đến nấu ăn. Thì cái hình ảnh bố em ngồi khâu quần áo cho em ấy, và cái hình ảnh mà nói chung cứ nghĩ đến là em lại bị xúc động ấy. Còn một người trong gia đình nữa là chị Hai à? Thế tình cảm của Hiếu dành cho chị Hai như thế nào? Mẹ mất là chị học đại học Hà Nội, xong hai chị em không có gặp nhau được nhiều. Chị học ở đó xong chị ra trường chị cũng đi làm và chị lập gia đình, thì chị không có thời gian để ở lại Thái Nguyên nhiều. Nên hai chị em từ cái khoảng thời gian lúc em học lớp 7 đến bây giờ là không có nhiều thời gian để ngồi với nhau để tâm sự cùng nhau. Hầu như chỉ có nói chuyện qua điện thoại, nhắn tin qua điện thoại thì cũng chỉ là hỏi han nhau thôi à. Chứ còn để mà ngồi với nhau để dốc lòng tâm sự là cuộc sống của nhau chi tiết tường tận ra sao như nào thì cũng không có. Chị em thì thực sự em rất là thương chị gái, dù là không nói ra, dù là hai chị em đôi lúc còn cãi lộn với nhau ở trên Facebook, rồi những cái chuyện rất là vớ vẩn, nhưng mà thực lòng là hai chị em rất là thương nhau. Thương chị lúc mà chị em có bé bóng, bây giờ em cháu gái em á có rất là nhiều khó khăn về sức khỏe các thứ, cả gia đình rất là thương chị. Có thời gian có dịp chị về nhà, thực sự là khi mà chị về nhà thì mới cảm nhận được như nào là gia đình. Bởi vì nhà hắn rất là neo người, ít người, nhau với hai bố con, nên mỗi lần chị về là cái không khí gia đình nó tăng thêm ấy. Xong chị về thì chị sẽ nấu ăn, mua những cái đồ ăn lặt vặt mà ngày xưa hai chị em thích ăn. Hiếu thích món gì của chị nhất? Giờ kêu nhớ tới món gì nhất? Em thích món tôm rang chị làm nhất. Hiếu có bao giờ nghĩ là mẹ mất sớm đó, thì chị của Hiếu cũng thương Hiếu thay cho phần mẹ luôn? Em cũng có nghĩ mọi người ai cũng đều lo lắng cho em nhất. Cái thời gian đấy mọi người đều lo lắng em nhất, bởi vì em là cái đứa nhỏ nhất mà phải trải qua cái sự mất mát như vậy. Ước gì cái cuộc sống này nó giúp cho cả ba người thường xuyên gặp mặt nhau thì nó đã nhẹ hơn biết bao nhiêu em nhỉ? Nhưng mà bây giờ không được như vậy thì mình cứ phấn đấu, mình cứ lại phấn đấu thôi để tới những cái dịp lễ, những cái dịp Tết như là bài hát của em vậy đó. Vậy là được về nhà. Cuộc chia sẻ đẫm nước mắt, có ai ngờ là người chị đã ngồi quan sát được câu chuyện của người em kể
và thấy được hai chị em gắn bó với nhau rất là thân thiết. Đặc biệt là người chị, cái đoạn mà Nguyễn Khang cảm thấy xúc động đó là khi mà người chị về thì như là một cái ngọn lửa sưởi ấm căn nhà đơn chiếc của chị, hai bố con với nhau, và ít khi trò chuyện mà nói với nhau. Thì giống như cái sợi dây như tuần trước mà Miko có nói là cái sợi dây gia đình của ba cái hòn đá cô đơn nó đang bị đứt rời bởi khi mất mát đi một thành viên đó là mẹ. Thì người chị khi quay trở về thì giống như là một cái sợi dây gắn kết lại hai cái hòn đá cô đơn còn lại và sưởi ấm cho nó. Thì Nguyễn Khang cảm nhận được cái tình cảm chị em rất là khăng khít. Nhưng mà cũng phải nói là bố của bạn là một người rất là tuyệt vời, vừa làm cả vai trò của người cha và làm luôn cả vai trò của một người mẹ. Đây là một món quà khác của chương trình gửi đến em. Hy vọng là món quà này sẽ mang lại cho em nhiều niềm vui, thay cho những cái giọt nước mắt lúc nãy nhé. Để mà thân nhất thì chắc cũng có thể làm cái gì. Tại vì là những cái mà thầm kín nhất của Hiếu thì Hiếu cũng không nói với ai mà chỉ nói với dì thôi. Dì đồng hành với Hiếu từ ngày mà biết Hiếu tự nhiên cứ thích con gái. Đấy, thì là đưa Hiếu đi các bệnh viện nhiều lắm. Để tức là hỏi bác sĩ xem tại sao mà cháu mình lại như thế. Thực ra mình nghĩ chắc số phận cũng sắp đặt. Bởi vì nếu mà mẹ mình còn ấy, thì cũng chưa chắc đã có Lê Thiện Hiếu. Bởi vì mẹ mình là người rất là quan trọng chuyện học hành. Nếu mà mẹ còn á, thì mẹ sẽ uốn nắn Hiếu thành một người chắc là sẽ một bản sao của mình. Tức là đi học hết 12 năm rồi sau đó học đại học, và sau đó sẽ phải vào khuôn khổ là đi làm lụng để kiếm tiền một cách bình thường như bao nhiêu người khác. Ngày xưa Hiếu đã từng để tóc dài mặc quần áo con gái, tại vì mẹ muốn như thế, mẹ bắt phải như thế. Thành ra là thực ra cái việc mẹ mất nó là một cái biến cố rất là lớn, nhưng có thể ông trời đã sắp đặt cho Hiếu một cái số phận như thế. Bởi vì khi mẹ mất thì Hiếu được là chính mình. Từ lúc mà mẹ mình mất là Hiếu thể hiện cái cá tính của mình là rõ nhất. Nên là khi mà cái đam mê của Hiếu mà khi mẹ không còn thì Hiếu mới được sống hết mình với nó, bởi vì không còn ai ngăn cản nữa cả. Nên là có lẽ là số phận ông trời đã sắp đặt hết rồi. Để như vậy. Đúng sự thật và tâm tư của những người già và những thế hệ trước thì nghĩ là Thảo chuyển giới này thì rất là thương và thương chảy nước mắt, là vì nó không bình thường. Nhưng với bây giờ thì nói là bình thường. Thì đấy là cái chuyện đấy là cái chuyện đó là đương nhiên của xã hội bây giờ. Thì nó đổi mới, tại vì nó sống thật với bản thân thì nó phấn khởi hơn. Chứ nó còn kiểu gò bó ở trong cái chuyện của mình mà không được cái ý thích của mình thì nó không được thoải mái. Bà xem Vô Tuyến bị đài thì họ nhiều cháu là con trai, nhưng mà nó bảo là bố mẹ rất là buồn, nhưng mà nó rất là thương bố mẹ, nhưng mà nó không sống thật được với nó thì nó rất là cũng buồn. Thế thì bà bây giờ chỉ có mỗi một điều là muốn là mong Thảo là vui, khỏe và sống rất là thoải mái và có tình thương là ông bà, bạn bè, anh em và nhiều người là quý. Thì hôm nay dì cũng muốn nhắn nhủ với Hiếu là bây giờ sống ở trong Sài Gòn một mình thì tất cả mọi thứ là tự chăm sóc lấy bản thân, yêu lấy bản thân mình, và có cái gì thì có cái gì khó khăn hay là muốn chia sẻ thì có gì đây, đừng có việc gì rồi mới nói sau là gì cũng buồn. Thì chúc cháu là thật nhiều sức khỏe, luôn luôn biết tự chăm sóc bản thân mình. Hiếu là một người rất là chất chứa nhiều nỗi niềm trong người lắm mà không biết không hay chia sẻ ra. Thành ra là có những cái điều mà bạn ấy trăn trở trong đấy mình không có thể can thiệp vào, mình không có thể giúp đỡ được, mình cũng áy náy lắm. Nhưng mà không biết làm nào cả, chỉ mong Hiếu trong đấy là vững tâm thôi, mà sinh sống hoạt động thôi, làm thế nào để có thể là hàng tháng vẫn có show hát đều là được. Tức là mình còn đi hát là mình còn được người ta chú ý đến, là mình còn có thể là sống được với nghề. Đấy là cũng chỉ cần mong đơn giản thế thôi là mừng rồi đấy. Không mong gì hơn. Chú nghĩ rằng là bất cứ một người cha người mẹ nào thì cũng muốn gần con cái, đúng không? Thế nhưng mà vì cái công việc, vì cái cuộc sống thì phải bươn bải. Cũng có người ta còn đi ra nước ngoài người ta làm ăn, đúng không? Đấy, hoặc là người ta lấy chồng lấy vợ ở nước ngoài.
Thì mình nghĩ như thế cho nên là thôi thì con mình cũng còn may là ở trong nước, cần là vẫn có thể về được. Người ta bảo là đất lành chim đậu, có nghĩa là cái chỗ nào mà sống được thì ở, chứ không nhất thiết là phải ở gần. Thế còn mong muốn thì vẫn mong muốn ở gần. Thế bây giờ cảm xúc của Hiếu như thế nào? Cũng vui bởi vì mọi người đã hiểu được những cái mà ngày xưa mong mọi người hiểu, mong mọi người biết, mong mọi người cảm nhận được cái mà em cảm nhận. Thì bây giờ mọi người đã cảm nhận được rồi. Và thực sự em khóc là bởi vì khung cảnh ở nhà, mọi thứ, con người, mọi thứ nó cứ bình yên và nó cho em cảm giác như em đang ở nhà. Em tin chắc là bây giờ chỉ cần bước ra ngoài cánh cửa kia thôi là cảm giác đấy sẽ mất ngay. Có phải theo đúng lời chị nói là mẹ đã quản Hiếu như là, và nếu mà vì tình thương mà Hiếu dành cho mẹ thì Hiếu sẽ không là một Lê Thị Hiếu như bây giờ? Em có. Tại vì là em là người rất sợ mẹ và rất là nghe lời mẹ. Từ năm lớp 1 đến lớp 5 là em học, em học rất là, cũng gọi là đứng top đầu của lớp ấy. Không bao giờ tụt. Lúc mẹ mất một cái là em bị học hành sa sút luôn. Và bắt đầu tụt dần. Bởi vì nếu mà có mẹ thì chắc chắn là số phận em đã khác. Đã chắc là sẽ là một người vào top các trường đại học ở cái đất nước này, xong rồi đi học, xong ra trường làm một công việc gì đó, văn phòng hay gì đó ổn định. Em làm được không? Thì chắc nếu mà em thương mẹ đủ nhiều thì em sẽ làm được thôi. Hay quá à. Cái câu cuối nó làm mình xúc động ghê. Thương mẹ đủ gì không để làm được. Nếu như mà không có mẹ thì bây giờ Hiếu đã có một cái tương lai về học vấn rất là tốt rồi. Thì cái này là Khang hiểu có điều là sức ảnh hưởng của người mẹ đối với Hiếu nó như thế nào trong cái cuộc sống. Trang nghĩ là mọi người trong gia đình cũng có một cái nhìn cởi mở hơn, nhưng mà dường như bạn chưa biết được điều đó, đúng không? Đúng rồi, tới hồi coi clip này bạn mới mới thấy mừng. Tại vì thật sự là mình cũng thông cảm cái hoàn cảnh gia đình của Hiếu thôi. Tôi nghĩ rằng bất kỳ một gia đình nào mà có con em mình như vậy đều không, đầu tiên phản ứng là bao giờ cũng không chấp nhận. Mà em cảm thậm thấy chí mắng chửi, đánh đập từ con vân vân. Thì Tường nghe rất là nhiều hoàn cảnh chia sẻ như vậy rồi. Nhưng mà rồi cuối cùng một thời gian không thể nào thay đổi được thì họ phải chấp nhận. Tại không có chấp nhận thì họ mất đứa con. Chấp nhận rồi thì họ mới quan sát và họ thấy thì nó vẫn là con mình, nó vẫn sống, vẫn làm việc, vẫn phấn đấu, nó vẫn là một người công dân tốt. Chỉ trừ có cái việc là cái giới tính của nó thay đổi thôi. Cho nên là cuối cùng họ từ từ mới mở lòng và chấp nhận, và sau đó mới xóa hết những cái suy nghĩ trước đó. Rất là may là Hiếu là người đã vượt qua được những cái mặc cảm đó để sống đúng với chính mình. Cái bé này là tự kỷ từ nhỏ. Tại vì những cái biến chuyển tâm lý của mình và không dám nói điều đó với ai. Thay vì đến lớp phải thích một bạn trai thì bé là thích bạn gái, và điều đó đương nhiên luôn Tường thề rằng là phải giấu, làm sao dám nói. Nhưng mà rất mừng một điều là cái người mà thành viên lớn tuổi trong nhà là bà ngoại, bà cũng có một cái tư tưởng rất là tiến bộ ha. Khi mà bà chấp nhận điều đó và bà chỉ mong là cháu mình khỏe là được. Còn bố bạn thì là bây giờ cũng chấp nhận điều đó, và với cái kiểu là miễn là con. Biết sao không? Bây giờ phải chấp bà nhận. ngoại coi tivi nhiều. Hồi nãy bà ngoại có nói mà bây giờ bà coi tivi và thấy tin tức này Không, nọ gì, cho nên nhiều là người á coi tivi vậy thôi nhưng mà họ vẫn nhìn với ánh mắt rất là kỳ thị, chứ họ không chấp nhận đâu. bà ngoại là cái câu chuyện mà ông bà anh á. Vậy? Chính vì bà ngoại đã coi tivi nhiều cho nên là rất tự hào về đứa cháu đã viết nguyên cái câu chuyện tình của ông bà lên trên thành một ca khúc. Không, bây giờ Tường vẫn nôn nóng muốn coi cái lúc gặp mặt. Dạ, vâng thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ xem coi cái khúc đoàn tụ là cái khúc gây cấn nhất thì nó sẽ như thế nào. Mời quý vị. Hôm nay chị thay mặt chương trình thì chị cũng muốn có cái không khí gia đình nó sẽ ở bên cạnh Hiếu lâu lâu, để Hiếu mãi nhớ cái không khí này, nhớ những cái lời chúc của từng thành viên trong gia đình gửi đến cho Hiếu á, để làm một cái hành trang rồi vững chãi sau này tự nhiên thấy mỏi mệt hay gì thì nhớ đến gia đình và mạnh mẽ hơn. Vậy thì Hiếu có nghĩ là mình có thêm một món quà nữa không? Nhớ chị không?
từ sáng, từ cái lúc tập thể dục thôi, đi theo lúc bạn đi thu âm, lúc bạn chụp hình thì chị hai đều ngồi ở một chỗ gần đấy và quan sát, như là khóc nhiều lắm phải không? Cả hai chị em đều khóc với những lời tâm Ngồi sự trên với nhau. kia khóc còn phải cắn môi thế này để nó khỏi ra tiếng. Thật sự là như vậy. Đây là quà của mẹ con nhà Bống chuẩn bị cho cậu Hìa, cậu Thảo. Ở nhà vẫn gọi là cậu Thảo, kể cả bé bây giờ vẫn gọi là cậu Thảo. Tranh gốc ngày xưa đó, ngày xưa mà Hiếu vẽ hồi mẹ mới mất ạ. Đó, thì bây giờ đây là bức tranh đã được mẹ Bống vẽ lại. Đó. Nó đã được tươi sáng hơn, có tình yêu. và đúng rồi. Bức tranh gốc là ngồi một mình ở gốc cây thôi, rất là buồn bã và u uất đó. Nhưng mà bức tranh mới này đây, đó, Rồi. tươi sáng hơn rất là Còn nhiều. bên đây trên đấy có hình luôn. Cuộc sống nó là nhiều màu sắc mà, đúng không? Được ha. Đó. Sẽ giữ ảnh này. Ủa, chị vào lúc nào? Chị vào á từ đêm qua. Bất ngờ Cảm quá. giác như là đang sống trong không gian của Thái Nguyên đúng không? Không gian của gia đình ở giữa lòng Sài Gòn. Thật ra như chưa có khách mời nào mà khóc tu cả. Đấy, chứng tỏ là đây vẫn là một cậu em út nhõng nhẽo với chị. Lịch trình của mình là tối nay thì Hiếu sẽ đi hát cho chị nghe đúng không? Thật chứ giờ lịch trình của mình em không còn nghĩ nữa mà chỉ muốn đưa chị gái đi chơi luôn. Em hãy đi đến một nơi nào đó để cất tiếng hát lên hát cho chị mình nghe, chắc chắn là chị rất muốn nghe đúng không? Đúng rồi, Đó. cũng ít khi được đi xem Hiếu Sau hát. đấy tối nay thì hai chị em lên Hát xong thì đi ăn. ăn uống xong rồi về ngủ rồi tâm sự thật là nhiều điều với nhau. Được không? Vừa có quà, nhận 3 món quà của chương trình xong là muốn rút liền, muốn đi chơi liền đó, đâu có được, đâu có dễ vậy. Em xin được hát một bài tặng chị. Ông bà anh yêu nhau thời chưa có tivi, ông bà anh yêu nhau thời chưa có xe hơi. Ông thường đưa bà anh đi dạo quanh trên con ngựa sang thống nhất màu xanh. Ông bà anh đưa nhau đi khắp phố xa, bà ngồi trên gác ba ga chiếc xe đạp chọc giường. Ông muốn tặng bà anh một đóa hoa, và đó là món quà đầu tiên. Ôi tình yêu ngày xưa đẹp lắm con ơi, những dòng thư tay viết vội, những lời ngây ngô đầu môi. Và thời ấy bình dị lắm con ơi, chạm tay nhau một giây thôi là nhớ nhau cả đời. Và đó là lời ông nói với anh, ông có một tình yêu tươi xanh. Và đó là lời ông nói với anh có một tình yêu xanh ngát xanh. Như vậy là một món quà, một bức tranh từ một màu sắc rất là u tối đã được người chị vẽ lại với một màu sắc tươi sáng hơn và gửi gắm một thông điệp rằng bên em còn có chị chứ không phải chỉ đang ngồi gốc cây một mình đâu, sẽ có chị đồng hành cùng với em. Mà chị lạ lắm, chị vẽ hai người, một cái chị dán mặt của Hiếu, còn cái bên kia chị dán mặt Huỳnh Lập. Tại vì hai bạn có đóng với nhau một cái clip, một cái MV thì thế là cô chị cắt mặt Huỳnh Lập của chị dán vô. Nhưng mà dễ thương quá ha. Từ cái hình ảnh một cậu bé ngồi nơi gốc cây trước mộ mẹ mình tối thui, mà giờ đổi thành ngồi hai người nắm tay nhau nơi mộ mình đầy bức tranh nó hoa tươi sáng tươi hơn. sáng, đúng là tình nghĩa chị Dạ, em. thật ra thì sau đó là ekip còn có một cái đoạn dẫn nhau đi ăn nữa, nhưng mà tại người kết nối ăn nhiều quá nên chương trình đã bị cắt luôn cái phần đó. Ăn quá ngon luôn á. Tìm được cái Tại em món ăn mà nhiều quá đó. tìm được cái món mà chị thích nữa. Bánh cuốn mà phải kiểu Sài Gòn. Bánh cuốn mà phải kiểu Tại Sài vì Gòn. em thấy người Bắc vào miền Nam á ăn bánh cuốn kiểu Sài Gòn là rất là thích. Thật là chị ấy rất là thích. Thì rất là dễ thương, em thấy á ở Hiếu là vẫn còn lại cái sự bé con, vẫn một có ngây ngô và rất là tình cảm. Và cái đó là điều em rất là quý ở Hiếu. Nói chung là giữa
bao cái bộn bề của cuộc sống thì Hiếu vẫn dùng âm nhạc để xoa dịu cái nỗi đau trong tim mình. Và điều quan trọng là bạn luôn luôn hướng đến cái sự tích cực, là cái điều mà Khang rất là nể ở em, đó là bao nhiêu biến cố nhưng em làm gì em cũng gặp mọi người, em cũng truyền cái năng lượng tích cực đến mọi người, là cái điều rất là quý. Chị chưa có dịp gặp Hiếu và hy vọng rằng trong cái con đường sự nghiệp sẽ có được cơ hội để làm việc cùng với em, bởi vì không biết sao chị lại có cảm tình rất đặc biệt với những người có những hoàn cảnh giống như Hiếu vậy đó, không biết sao vậy nữa. Mà chị thấy rằng bây giờ cuộc sống của em là tươi sáng rồi, không có gì mà em phải u uất nữa cả. Mọi thứ con người của em cũng đã được gia đình, đã xã hội công nhận, công việc của em đang ổn định và đang trên con đường phát triển về sự nghiệp nữa. Việc của em cần làm bây giờ là mở rộng mình ra với những người thân của mình. Đó, việc em cần làm là tiếp tục trau dồi về nghề nghiệp để có thể đứng lâu hơn và sống mãi với cái nghề, với niềm đam mê mà em đã lựa chọn. Và mỗi người thì chúng ta chỉ sống một lần thôi và không ai thấy sống cho chúng ta được. Thì Trang cũng chúc bạn là sẽ luôn vui vẻ, luôn yêu nghề và luôn sống trong tình yêu thương của gia đình của mình. Mong Hiếu là sẽ hạnh phúc hơn và cởi mở hơn cả trong chuyện tình cảm của mình nữa, để cho cả gia đình đều vui. Tôi chưa hỏi cô là cô có hỏi được là Hiếu hiện giờ đã tim đã vui trở lại chưa? Có không? Có. Sao câu chuyện nó thấy khai thác gì đâu? Có, mà giấu và bản thân bạn ấy cũng không muốn cho mọi người biết. Tại vì bạn không muốn giới thiệu cho thiên hạ hiếu kỳ. Không muốn giới thiệu mà bây giờ Miko nói đó. Thôi, vậy đi. Hay vậy mà chương trình người ta đi là muốn bán đứng nhân vật vậy đó. Đó là hạnh phúc của người ta đó. Mai cho em là cô Trinh cũng không khai thác được, chứ cô này mà khai thác là cả Việt Nam biết hết nha. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình Người Kết Nối. Và cũng đừng quên giới thiệu cho chúng tôi những nhân vật theo địa chỉ người kết nối @mcv.com.vn, hoặc quý vị có thể click like trên trang fanpage Người Kết Nối. Quý vị hãy theo dõi chương trình Người Kết Nối trên khung giờ quen thuộc vào lúc 22h45 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Số hotline của chúng tôi là 0919 435 550. Hãy nhấc điện thoại lên để quý vị có thể giới thiệu những nhân vật nào phù hợp với chương trình. Và quý vị có thể xem chương trình Người Kết Nối trên kênh YouTube MCV Media và cổng thông tin Love TV. Nhấn subscribe nữa nhé. Và một lần nữa cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Cảm ơn bông hồng lai Miko Lan Trinh, cảm ơn bông hồng đỏ diễn viên Thùy Trang và bông hồng tím diễn viên Cát Tường. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Xin chào. Cái lý do nào mà em lại chuyển qua lồng tiếng như thế này? Từ cái lúc mà xong cái phim Những Nụ Hôn Rực Rỡ của anh Dũng xong là em bén duyên với cái nghề lồng tiếng này luôn. Thí dụ như một cái vai này mà làm thành vai thái giám nè. Nghị viên Lý, xin cô tự trọng một chút. Đây là nơi làm việc của tôi. Cái nghề nào là cái nghề chính của em? Cái năm vừa đầu em làm á, thì cái xác định là cái công việc ca hát là công việc chính.